Căn lều của Sakina đã bị chồng cô là Karim vừa mới đốt cháy. Bây giờ cô ấy đang thu dọn hành lý để rời khỏi đây. Lúc này vẫn còn là buổi sáng, hôm nay là một khởi đầu mới đối với họ. Họ có đủ thời gian để tìm một nơi an toàn mới để ở. Rời khỏi nơi đầy ác mộng này, cô và các con mới có thể sống cuộc sống của riêng mình, theo đuổi sự bình yên. Sau nỗi đau trong lòng, cô đã dần bình tĩnh lại và tìm thấy dũng khí để vững bước tiến về phía trước. Roya hỏi mẹ họ sẽ đi đâu tiếp theo. Mẹ nói với Roya, họ sẽ đi tìm một nơi ở mới. Trong lòng cô đã có một kế hoạch sơ bộ. Đó là đến ngôi làng gần đó. Hy vọng có thể tìm được một ngôi nhà mới ở đó và bắt đầu cuộc sống hoàn toàn mới của họ. Sakina đeo trên lưng những vật dụng cần thiết cho cuộc sống. Họ rời khỏi đây trước. Những đồ vật còn lại không thể chuyển đi hết một lần, chỉ có thể sau này quay lại lấy. Ba mẹ con đi xuống sườn núi, đi vào làng tìm một nơi có thể ở. Rời khỏi núi sâu, cuộc sống của họ sẽ trở nên thuận tiện hơn. Ba mẹ con đến một ngôi làng gần đó. Cô quyết định gõ cửa từng nhà để hỏi xem có nhà cho thuê không. Chi phí sinh hoạt trong làng tương đối thấp. Ở đây có rất nhiều nhà rẻ. Họ đến trước cửa nhà của gia đình này. Họ gõ cửa chính. Sakina hỏi đối phương có nhà cho thuê không. Tuy nhiên, người kia rất tiếc phải nói với Sakina rằng họ cũng là người thuê nhà, không thể cung cấp thông tin cho thuê nhà. Bây giờ cô tiếp tục đến nhà tiếp theo, tìm kiếm cơ hội thuê nhà. Lần này, chủ nhà vẫn nói với Sakina rằng họ không có đất hoặc nhà cho thuê. Sakina lại chuẩn bị tiếp tục đến nhà tiếp theo. Cô lại gõ cửa nhà nông thứ ba. Lần này, chủ nhà vẫn nói không có nhà cho thuê. Nhưng ông lại đưa ra một lựa chọn bất ngờ. Ông nói với Sakina rằng ông có một căn nhà ở sa mạc, dùng để cho đàn cừu ở. Nhưng nếu cô cần, ông có thể cho cô thuê nơi này. Nghe có vẻ điều kiện chắc chắn không lý tưởng, nhưng trước hoàn cảnh khó khăn thực tế, đây có thể là lựa chọn duy nhất của Sakina.
Thế là Sakina bảo chủ nhà dẫn họ đi xem tình hình của căn nhà. Họ đến trước căn lều mà chủ nhà đã nói. Căn lều này rất chật hẹp, được xây bằng đá và đất. Mặc dù là để cho cừu ở, nhưng Sakina vẫn ưng ý ngay với nơi ở này. Sakina hy vọng sẽ ở đây 2 tháng. Chủ nhà nói với Sakina rằng nếu cô có đủ tiền để trả tiền thuê, đó là cách tốt nhất. Nhưng nếu cô đang gặp khó khăn về kinh tế, ông cũng sẵn lòng cho cô và các con ở đây 2 tháng, mà không lấy tiền thuê. Chủ nhà thấy Roya tò mò, liền hỏi về tình hình của cha cô bé. Sakina kể lại mọi chuyện đã xảy ra với họ cho chủ nhà nghe. Sự thật tàn khốc này khiến chủ nhà vô cùng kinh ngạc. Ông rất đồng cảm với hoàn cảnh của ba mẹ con. Ông quyết tâm sẽ làm hết sức mình để giúp đỡ họ. Chủ nhà đặc biệt dặn dò Sakina rằng mái của căn lều này cần được sửa chữa, vì mùa đông ở khu vực này có tuyết rơi, đảm bảo mái lều còn nguyên vẹn để đối phó với mùa lạnh giá. Tôi sẽ gọi nếu tôi. Văn phòng. Chủ nhà rời đi, Sakina bắt đầu chuẩn bị dọn dẹp căn lều này. Nơi ở này mang lại cho ba mẹ con một niềm hy vọng mới. Họ sẽ bắt đầu một cuộc sống hoàn toàn mới ở đây. So với căn lều trước đây, nơi ở hiện tại có thể chống chọi tốt hơn với thời tiết khắc nghiệt, đồng thời cũng thuận tiện hơn cho việc đi lại. Sakina bắt đầu dọn dẹp mặt đất, dọn sạch đất và đá, để căn lều trở nên phù hợp hơn để ở. Mặc dù nơi này thuộc vùng núi sa mạc, nhưng trước cửa lại có một con suối nhỏ, cho thấy nơi đây quả thực từng là nơi chủ nhà dùng để nuôi cừu. Con suối này bây giờ cũng mang lại sự tiện lợi lớn cho cuộc sống của họ. Sakina chuẩn bị tưới nước lên mặt đất để ngăn bụi bay lên, giúp cho công việc dọn dẹp sau đó được thuận lợi hơn. Tại điểm khởi đầu mới này, cô bắt đầu xây dựng ngôi nhà mới của ba mẹ con. Roya cũng cố gắng hết sức để giúp mẹ. Họ tiếp tục nhặt những viên đá, bắt đầu xây một cái bếp đơn giản để đun nước pha trà. Ở đây, ba mẹ con vẫn sẽ phải đối mặt với nhiều khó khăn trong cuộc sống, nhưng nhìn chung, họ đang tiến tới một cuộc sống tốt đẹp hơn. Lòng tốt của chủ nhà đã cho phép họ được ở trong căn lều này. Sau khi hoàn thành việc dọn dẹp mặt đất,
Sakina bắt đầu trải chiếu. Đây chính là ngôi nhà mới của họ. Thực ra, Sakina đã sớm có kế hoạch chuyển đến làng để thuê nhà, nhưng vẫn chưa rời khỏi căn lều trước đây. Chủ yếu là vì cô cần căn lều làm bàn đạp, để sau khi có đủ tiền mới có thể thuê được một ngôi nhà phù hợp trong làng. Tuy nhiên, hôm nay chồng cô đã đốt cháy căn lều, lại vô tình cho họ một nơi ở miễn phí. Đối với cô, đây cũng là một tin tốt bất ngờ. Trong căn lều chật hẹp, chiếu đã được trải, nôi em bé đã được đặt. Căn lều này cũng đã trở thành một ngôi nhà ấm cúng. Sakina coi con cái là phần quan trọng nhất trong cuộc đời mình. Điều này rất phổ biến trong các cộng đồng du mục ở Iran. Đó là bản năng của người mẹ. Cũng là vì trong các cộng đồng du mục, sự hỗ trợ xã hội tương đối hạn chế, đặc biệt là đối với những người sống một mình, phụ nữ. Con cái có thể cung cấp sự hỗ trợ về mặt tình cảm và ở một mức độ nào đó trở thành bạn đồng hành và người thân của cô. Tất nhiên, Sakina có thể lo lắng về tương lai của các con. Lo rằng nếu giao con cho chồng, các con có thể bị đối xử không tốt, hoặc thiếu sự quan tâm và chăm sóc đầy đủ. Sakina lấy tiền tiết kiệm của họ từ trong gối ra và bắt đầu đếm số tiền này. Cô có kế hoạch và dự định của riêng mình. Trong đám cháy của căn lều, họ đã cứu được tiền ngay lập tức, tránh được những tổn thất không thể cứu vãn. Không được dùng tay ấn. Tôi thấy con ấn. Mẹ nói với Roya rằng họ cần tiết kiệm tiền để mua xi măng và gạch để hoàn thiện nơi ở, cải thiện môi trường sống, cũng là nhiệm vụ cấp bách hiện tại của họ. Con trai của chủ nhà mang một đĩa cơm trưa đến trước căn lều. Đây là do chủ nhà đặc biệt chuẩn bị cho họ. Ở nơi xa lạ này, lòng tốt của chủ nhà khiến cô cảm thấy ấm lòng. Họ đã phải chịu quá nhiều khổ đau và tổn thương. Trong thời khắc khó khăn này, vẫn có người chìa tay giúp đỡ, cho họ sức mạnh và hy vọng. Bữa ăn này có bánh mì dẹt, sữa chua và nho, tượng trưng cho sự giản dị và hào phóng của cuộc sống nông thôn. Mặc dù đơn giản, nhưng lại đầy tình người. Xé một miếng bánh mì dẹt, chấm vào sữa chua, thưởng thức hương vị. Đó là chúng tôi. Bây giờ ba mẹ con đã có nơi ở này, cũng có một cảm giác an toàn. Tiếp theo, Sakina sẽ tiếp tục làm việc để kiếm tiền trang trải cuộc sống. Làm việc ở đây cũng sẽ thuận tiện hơn. Cô có thể tìm được cơ hội làm việc tạm thời ở gần đây. Roya và mẹ sẽ đồng lòng. Đối mặt với những thử thách của cuộc sống mới, tin rằng ở đây,
cuộc sống của họ sẽ có bước ngoặt. Họ ngồi trong căn lều, chuẩn bị thưởng thức trà nóng hổi. Hôm nay họ đã trải qua một sự thay đổi lớn. Từ căn lều trước đây đến nơi ở mới này, mọi thứ xảy ra quá đột ngột. Tiếng khóc của đứa trẻ lại vang lên. Sakina lắc chiếc nôi, cố gắng dỗ dành cô con gái nhỏ của mình. Cô nói với Roya về những dự định tiếp theo. Họ phải làm việc chăm chỉ để kiếm tiền, mua vật liệu xây dựng để xây dựng căn lều. Cô hy vọng Roya đã sẵn sàng cùng mẹ đối mặt với mọi khó khăn trong tương lai và thử thách. Cảm ơn mọi người đã xem video của kênh em nhé. Nếu thấy hay, hãy like và sub kênh để em có động lực ra thêm nhiều video hay nữa nhé.